nhân nghĩa phu thê, duyên đôi ta thắm xanh tình quê. Cô bác họ hàng ai cũng ngày chờ đêm mong, đôi lứa sang năm nhanh có con thơ đầu lòng. Và rồi mình về kéo lưới kéo chài, xây đắp cho ngày mai tương lai hai đứa. Em cây anh cây, cây lúa chờ ngày được mong, thề nguyện trọn đời sắc son một lòng. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu, thắm tình trâu cao xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Ngày mai đám cưới, ngày vui nhất trong cuộc đời, nhân nghĩa phu thê, duyên đôi ta thắm xanh tình quê. Cô bác họ hàng ai cũng ngày chờ đêm mong, đôi lứa sang năm nhanh có con thơ đầu lòng. Và rồi mình về kéo lưới kéo chài, xây đắp cho ngày mai tương lai hai đứa. Em cây anh cây, cây lúa chờ ngày đơm bông, thề nguyện trọn đời sắc son một lòng. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu, thắm tình trâu cao xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu, thắm tình trâu cao xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dù nghèo mình luôn thương nhau, sớm chiều ngày chỉ gian lâu, thắm tình trâu cao xin hứa anh yêu em dài lâu. Rượu nồng cạn ly giao bôi, tuổi mình thành đôi em ơi, chúc cho hai đứa bên nhau trọn đời. Dẫn lối đôi ta hữu duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ
khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Rước dâu bằng lòng anh sang anh mang bưng theo cầu trâu, mãi mãi không đổi thay từng ngày nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày anh muốn, em sẽ làm cả bầu trời để cho anh thấy không chơi dời. Rất dâu bằng lòng anh sang anh mang bước theo cầu trâu.
mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lông bông, chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lớn xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, xe hơi kết qua màu, trong lòng anh thêm nôn nao. Quang viên hai hò rộn ra hò reo, lứa đôi tình thêm mong mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Trai nắng dối ghê, tiếng nhạc sập sinh sập sinh, đám cưới đôi mình lính đình. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, xe hơi kết qua màu, trong lòng anh hôm nay là bạn là gái. Thì hôm nay là ngày 18 tháng 6 gọi là trai. Và qua quá trình nhiều quá trời đến ngày hôm nay là kết hôn. Thì hôm nay đến giờ phút này thì họ nhà trai có đến họ nhà gái làm cái lễ kết hôn, thì có đem theo cháu anh đồ để mà trước là chúng ta bàn sao cũng lễ. Thì hai họ cũng thông cảm giùm, bởi vì đôi đèn mình cũng chế, anh đồ cũng chế, cái chế từ sao thì từ cái chỗ đó mà mình mượn cái chai rượu này với lại cái ly này để làm cái cuộc lễ. Thì mà con này hai họ cũng không trả được họ bước cho mình nhé. Ha, chúc mừng chú già. Ông bố chiều bây giờ ông già đại diện được nói không? Tôi xin đại diện cho đàn trai xin kính bên đàn gái cho tôi nhận lễ. Kế đến ra thì bây giờ trước khi đi vào mà lễ của quyền thì bây giờ mời họ nhà trai và họ nhà gái nếu một cái rượu để tình nghĩa thân mật. Còn ngày hôm nay chúng ta cứ làm cho đôi trẻ nó và thành được. À, mà bây giờ chờ mình còn nâng cái tắt lên cái bọc cái gì đồng lọc ra nè, nâng tắt qua nè. Vậy nè, nâng vô giữa đâu vậy ơi, nâng giữa. À, rồi, uống miếng mấy ông, không cổ cái chuyện nè. Xin trình dưới là quý tập. Cho bây giờ mời đó, bây giờ ra đưa ra bộ họ nhà gái. Rồi xoay người ra ngoài. Rồi để ngay ngược chiều phía thẳng nè. Hạ hương xuống nè. Hạ hương nhìn thẳng như bằng thiên nè. Hạ hương xuống kìa. Kìa chị. Thì hạ hương xuống kìa. Đứng hương cho bằng kìa. Hạ hương xuống. Hạ hương xuống. Rồi đây là một cái giá nặng nè. Rồi mình đồng bọc vô trong. Rồi xoay vô trong giùm em. Đó lại ba xá. Bây giờ mình Phan đi cầm hương đâu đó đàng hoàng ha, chạy em chút xíu. Xin phép mẹ họ
cho hai trẻ là bắt đầu ấy làm chút rồi làm lễ cúng quy sao cái này là bây giờ mời hai cháu ăn là một cúng lễ đồng nghe không còn cái bổ tục mà cho đồ và đó thì mình làm cái gì cái gì đúng không phải nói đó. Hôm nay là ngày tốt, ngày làm tháng tốt nên là có làm lễ đính hôn và tôi xin cái đại diện cho nhà trai để trình xin lễ cho nhà gái. Nhà trai trình lễ xin lễ là một sợi dây chuyền tổng lượng là một lượng vàng và hết số tiền và một tập nhẫn. Dẫn số tiền để phụ lễ tôi xin trình
thắm giọt sương ban mai, nhìn đàn mây trắng đang nhẹ trôi trên trời. Thỉnh thoảng phố hoa nắng vừa lên bối rối, anh đi với em giữa trời hoa anh hỡi. Nụ hôn đó những lời yêu mê say, là một xuân mãi mãi chỉ cần em bên người. Đôi khi hờn ghen đôi khi giận nhau vu vơ, nhưng trong lòng em còn tìm tình yêu trao anh. Một ngày nắng rơi hồng mai em cười, em như đang tìm một câu chuyện xưa dấu ước mơ. Một lời nói theo làn gió em đêm, cho anh ngất ngây vì yêu em. Một điều ước cho tình mãi ban đầu, yêu nhau dài lâu bên nhau ngày sau ta có nhau. Một lời nói với em rất chân tình, con tim khổ đau chỉ vì nụ hoa thắm những giọt sương ban mai, nhìn đàn mây trắng đang nhẹ trôi trên trời. Thỉnh thoảng phố hoa nắng vừa lên bối rối, anh đi với em giữa trời hoa anh hỡi. Nụ hôn đó những lời yêu mê say, là một xuân mãi mãi chỉ cần em bên người. Đôi khi hờn ghen đôi khi giận nhau vu vơ. Trong buổi sáng ngày hôm nay, lời nói đầu tiên xin cho phép MC Quỳnh Anh cũng như những người thực hiện chương trình, âm thanh ánh sáng, ban nhạc Bá Nhẫn, dịch vụ nấu ăn Bảy Lan, trang trí tiệc cưới Hồng Sậm xin được gửi lời kính chúc sức khỏe và lời chúc mừng trân trọng nhất. Thưa quý vị, một năm được khởi đầu từ mùa xuân, một đời người được khởi đầu từ tuổi trẻ. Tuổi trẻ là sự khát khao và mơ ước, tuổi trẻ là sự kết nối từ tình bạn rồi dẫn đến tình yêu. Điều ấy sẽ khiến cho họ gặp nhau, yêu nhau rồi khắc nên nghĩa vợ chồng. Người đời có câu nói rằng, uống nước phải nhớ nguồn, ăn quả phải nhớ kẻ trồng cây. Vì vậy, cô dâu và chú rể cũng không quên những người đã bắt bếp lửa cũng như đã bắt nhịp cầu nối cho đôi uyên ương đến bến bờ hạnh phúc. Đó không ngoài ai khác chính là những đấng sinh thành của chúng ta. Và đầu tiên, Quỳnh Anh xin trân trọng kính mời chủ hôn, cha mẹ họ nhà gái, ông Tô Hữu Lộc và bà Lê Thị Mận, cư ngụ tại ấp Phú Hữu, thị trấn Chợ Vàng, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang. Xin trân trọng kính mời ông bà tiến lên sân khấu. Chủ hôn ông Bùi Thanh Hải và bà Phan Thị Hồng, cư ngụ tại ấp Phú Hữu, thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang. Xin trân trọng kính mời ông bà tiến lên sân khấu. Anh còn son, em cũng còn son, ước gì ta được làm con một nhà. Vâng, đó cũng chính là những lời mộng ước của đôi lứa yêu nhau. Ai cũng muốn được bên người mình yêu, được nâng niu, yêu thương, che chở và đùm bọc suốt cuộc đời. Và hôm nay, niềm tin ấy, hạnh phúc ấy đã minh chứng cho đôi bạn Thảo Phi và Quốc Huy. Nào quý vị ơi, xin mời quý vị hướng mắt về sân khấu để chào đón đôi tân lang và tân gia nhân, tay trong tay bước lên hôn trường hạnh phúc. Xin mời quý vị cho một tràng vỗ tay thật dài, thật tròn và thật dai được không ạ? Mọi bão giông đều qua đi, xin mời quý vị rất là nhiều. Năm 2023 cũng nhằm ngày 8 tháng 6 năm Quý Mão, được sự chấp thuận của gia đình hai bên và chọn ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt, là ngày kết tóc xe duyên cho đôi bạn Thảo Vi và Quốc Huy. Thay mặt cho gia đình nam nữ chủ hôn, Quỳnh Anh sẽ được gửi đến quý vị quan khách lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành, lời chào tri ân và sâu sắc nhất.
Vâng, và nghi thức đầu tiên xin mời cô dâu và chú rể cùng tiến đến tháp ly cùng bật nắp sang banh ạ. Kêu các cái chai lên, kêu các cái bạn chai lên. Tình cờ anh gặp em đây, như cá gặp nước, như mây gặp rồng. Mây gặp rồng, mây lòng cuồn cuộn. Cá gặp nước, với lời tung tăng. Em trong cái trầu vẫn lấy thương câu, mẹ chưa đã định em về với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Quý vị đang ngắm nhìn một tranh thật đẹp và thật hạnh phúc phải không ạ? Thay mặt trong hành ánh sáng ban nhạc và nhận xin được chúc cho đôi Tân Lan và Tân Giai Nhân được trăm năm tình duyên mãn, bắt đầu nghĩa phương hê, trăm năm hạnh phúc. Xin hãy cho bọn rượu sôi tim cho tình đàm ý thiết, suốt một đời ta mãi mãi bên nhau. Em ơi anh vẫn tin, chẳng có gì mãi trên đời. Rượu vơi ta uống đi nào, cho môi em đỏ cho lòng anh say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin nhấp cạn để say cả đời. Người có bố có ông như cây cải này đây. Em xin mời cô dâu và chú rể cùng nhắn rủ cho những đấng sinh thành của chúng ta, những người đã sinh ra ta và nuôi ta khôn lớn. Cha mẹ nào của riêng ai, cha mẹ là của chúng mình đó em. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Là lời cha từng ngày ấm em, mong sao cho con nên người. Trên khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lòng lòng không phụ kính công cha. Xin mời cô dâu và chú rể cùng lấy hai ly rượu cùng uống rượu thật cẩn giao bôi ạ. Sau được trăm năm tình duyên mặn bắt đầu nghĩa phu thê, cũng như chúc cho đại gia đình của chúng tôi gắn chặt tình thông gia. Sau 3 tiếng đếm của MC thì xin mời đại gia đình cùng cạn ly với quý vị quan khách luôn nha. 1, 2, 3, mời để cạn ly luôn. Xin mời hai anh xui bước lên phía trước một bước ạ. Cùng cộng ly nhau, cùng bắt tay nhau đi ạ. Cộng ly nhau bắt tay. Rồi xin mời hai chị xui ạ. Cộng ly nhau, cùng bắt tay nhau ạ. Xin mời hai xui cạn hết ly luôn ạ. Rồi, xin mời hai xuôi nắm tay nhau bước xuống sân khấu ạ. Trở về từng bàn tiệc để tiếp đón từng vị khách thân thương của mình. Rồi, xin mời hai chị xuôi ạ. Đợi lại em ơi. Rồi, bắt giữ bằng việc ngồi đó chị. Rồi xin mời cô dâu và chú rể cùng tiến đến thắp bánh kem cùng cắt bánh hạnh phúc. 2 lần cắt bánh yêu thật nhiều, 3 lần cắt bánh trong ngày cưới, hạnh phúc trọn đời mãi mãi yêu.
cô nhau và chú nhảy cùng đốt bánh kem cho nhau ạ, để nếm hương vị ngọt ngào với chiếc bánh cưới. Một hai ba, ăn hết luôn nha. Rồi xin mời cô dâu và chú rể cùng tiến về phần trọng tâm của sân khấu. Xin mời hai bạn tiến về phần trọng tâm của sân khấu đi ạ, cùng hướng mắt vào nhau. Xin mời bàn tay của cô, bên trái thì sẽ sinh con trai, hôn bên phải sinh con gái, hôn môi là sinh đôi luôn. Thì chú rể thích hôn bên nào ạ? Lớn hơn không ạ? Hôn bên phải ạ. Nào quý vị ơi, xin mời quý vị cùng đếm chung với MC được không ạ? Chuẩn bị nha. Ta hôn bên phải, mở biểu môi. Một, hai, ba, hôn. Hết nhạc mới được ngưng nha. Rồi nhạc luôn. Rồi ở nhạc. Chưa có hết nhạc nha. Rồi xin mời cô dâu và chú rể cùng cười tươi lên nào. Xin mời nhiếp ảnh gia lưu lại những bức ảnh thật đẹp và thật hạnh phúc ạ. Cuộc chơi còn vui, bia chưa kịp khui cứ hết mình. Chuyện kia từ từ tính xa. Mẹ cha đừng lo, tương lai sẽ có con dâu ngoan hiền cùng đàn cháu thơ. Đi đâu ai cũng hỏi tới bao giờ mày kết hôn. Mẹ ơi lo chi sớm mới ba chục, từ từ tính sau. Chỉ một câu hỏi suốt ngày hỏi tới hỏi lui, không ngờ bên ai thế nào là chuyện của tôi. Mình toàn ham chơi quá trời, bạn bè nó kêu coi chừng ngày mai cưới vợ. Ê đừng nói xui, cuộc chơi còn vui, bia chưa kịp khui cứ hết mình. Chuyện kia từ từ tính xa. Mẹ cha đừng lo, tương lai sẽ có con dâu ngoan hiền cùng đàn cháu thơ. Cô bà chú dễ gặp mặt anh lại hỏi khi nào, thì mình mới rước dâu mới 30, còn tôi ăn tuổi chơi mà đâu dám tính chuyện gia đình mà suy ghê. Anh lại dính với em tính ra riêng thì đứa hối hàn, theo anh lên xe cùng nhau mình đi ra mắt với họ hàng. Tích tích tình tang tình tang, không khí hôm nay rộn ràng, thêm dắt con dâu về nên xóm trên xóm dưới ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cô nói với anh tụi mày cưới nhau đi, mọi thứ để tao ra riêng, tôi mang theo chầu cao rước con dâu ngoan về nhà. Thêm mời đã xong quyết định làm đám cưới thôi, họ hàng hai bên chấp nhận thì mình tới luôn. Lòng thì nôn nao đón chờ ngày qua rước dâu, không nghĩ một mai chúng mình sẽ là của nhau. Một hai ba vô khui bia đi bạn ơi, lên bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy. Tao lo cho tụi bay chơi hết đêm nay rồi về. Hôm nay ngồi đây hứa với cha mẹ xây dựng mái ấm con cháu sum vầy. Lo mần ăn nghĩ đến tương lai, hết ngày hôm nay con xin khép lại. Một hai ba vô khui bia đi bạn ơi, lên bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy. Tao lo cho tụi bay chơi hết đêm nay rồi về. Tình tang không khí hôm nay rộn ràng, thêm nhắc công dâu bên
cô dâu đẹp xinh trong ngày vô quy đôi mình. Đùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh. Cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một thằng con xinh. Anh đẹp trai, em thì đẹp gái. Ta đến bên nhau đâu có gì là sai. Xóm dưới làng bên ai cũng hỏi thăm bao giờ hai đứa mày tính chuyện trăm năm. Em gật đầu đồng ý là anh cưới luôn liền tay. Chờ để lâu ngày rồi lắm kế em pha. Tính anh chất phát thật thà, thương em thương nhất mà. Mình về thứ ba thứ má để hai nhà kết tình thông gia. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày du quy đôi mình. Đùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh. Cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một thằng con xinh. Anh đẹp trai nè, em thì đẹp gái. Ta đến bên nhau đâu có gì là sai. Xóm dưới làng bên ai cũng hỏi thăm. Ê, bao giờ hai đứa mày tính chuyện trăm năm. Em gật đầu đồng ý là anh cưới luôn liền tay. Chờ để lâu ngày rồi lắm kế em pha. Tính anh chất phát thật thà, thương em thương nhất mà. Mình về thứ ba thứ má để hai nhà kết tình thông gia. Em là cô dâu đẹp xinh trong ngày du quy đôi mình. Đùng đoàn rộn ràng tiếng pháo anh rước em về dinh. Cột chặt sợi dây tơ duyên bằng chữ thương chữ tình. Tuyệt vời hạnh phúc khi ta đón một thằng con xinh. Ngày vui du quy mình cùng càng chén nâng ly. Trao nhau nụ hôn chiếc nhẫn phu thê diệu kỳ. Trên dưới hai nhà ai cũng quá xa là vui. Dẫu cho bao thời gian nhắm thôi mỗi lưu anh giá từng chôn. Có em đợi chờ người yêu thấu dài.
còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Tuổi trẻ đến già không hối hận, anh yêu em bao nhiêu dễ em ai nói mà không được. Như anh nè, lại
ngày lành. Hôm giàu có anh đưa tới dặn hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi vui cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối tên chúng mình có cả ngày thành đôi vòng cưới hoa vàng gặp chàng có ngày cưới chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng tràn sông dưới vui mừng ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui qua chừng. Về là về bên anh băng qua cánh đồng xanh chắc chứa từng niềm tròn một đời dành cho anh mơ. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về về làm dâu miền Tây mà em phải ăn rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường em là dâu hiền ngoan hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm thương thì nói là thương lại em nói nghe để em thương anh lắm đâu mình ơi. Rộn rồi con gì nào nữa? Ông Sáu sát vô cháu mình coi nè, đúng rồi. Rồi cảm ơn luôn. Đâu về bảy chị hai coi. Còn gì nào nữa? Còn gì nào nữa đi? Mẹ. Đây này nhà của chị ơi. Anh chưa làm sao ạ?
Rồi, cảm ơn dì Bảy luôn. Rồi, còn dì Tám nào nữa đâu? Rồi, chị hả? Chị hai nhiêu? Rồi, chị hai hai chục. Nhìn đây nè. Con dì hai nhiêu quy đi. Thôi, khỏi con cúi đầu, cảm ơn chị hai được rồi. Rồi, rồi, ok. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Cho một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh thương em nhé. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đình đang pháo nổ rôn đang từ đây tiếp xe theo chàng. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao về anh đêm chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa thè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Cho một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh thương em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Rình rang pháo nổ rôn đang từ đây tiếp xe theo chàng. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao về anh đêm chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm thằng cu. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Cho một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh thương em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đình đang pháo nổ rôn đang từ đây tiếp xe theo chàng. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng nâng ly. Dòng tay phu thế càng chén ru tình. Tình là tình ta say là say là say, ngày vui mình cùng say đi. Để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Cho một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh thương em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Rình rang pháo nổ rôn đang từ đây tiếp ở bên chàng.
nói nghe nè. Người quê mình chân chất, đường nhà anh cứ đi bằng chân đất. Không sao, trưởng là anh thân nhất, lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tất. Làm vô miền Tây không có như còn phải dễ, chỉ cần gật đầu anh luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm, hộp em tai ghế. Một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, dậy đi, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Một mình lần xe qua tới, thưa mẹ cha một bài ca, hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La. Ngoài xa đá, ngoài hồ cá, mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui, là đời em mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này. Muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường. Cùng thề giao mãi, đêm nay ta say ta mãi. Qua ngàn vạn nàng giờ đây đã đến lúc rồi. Chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh nói với em không. Thay mặt cho quý gia đình, âm thanh ánh sáng Ba Hằng xin được gửi đến toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và lời chào đón nồng nhiệt nhất. Cũng là ngày đẹp tháng lành, trai tài gái sắc kết thành phu thê, hai bên giao quyến đề quê, chúc cho giai ngẫu vẹn bề trăm năm. Quý vị thân mến, từ ngàn xưa cho đến bây giờ và mãi tận về sau, tình yêu luôn là những câu chuyện dài, vô vàn và màu sắc. Tình yêu là món quà vô giá mà cuộc sống đã ban tặng cho mọi con người của chúng ta, là khi hai trái tim sẽ cùng hòa chung nhịp đập bởi sự kết duyên của ân tư, bà Nguyệt và được sự thuận tình của gia đình hai họ. Và trong ngày vui, ngày hạnh phúc trọng đại hôm nay, chú rể Quốc Huy và cô dâu Thảo Vi đã tìm được bến bờ hạnh phúc của mình. Quý vị thân mến, cây có gốc mới sinh cành nảy lộc, nước có nguồn từ bể rộng sông sâu. Đó là truyền thống, đó là đạo lý ngàn đời của người Việt Nam chúng ta. Và trong ngày vui, ngày hạnh phúc trọng đại hôm nay, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu với tất cả quý vị những người cha và những người mẹ đã có công ơn sinh thành dưỡng dục và đứng ra làm chủ hôn cho chú rể Quốc Huy, sinh viên cùng với cô dâu Thảo Vi. Và đại diện gia đình thông gia họ nhà trai, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời bước lên sân khấu ông Bùi Thanh Hải và bà Phan Thị Hồng là song phận của chú rể. Xin được trân trọng kính mời ông bà. Gia đình tham gia họ nhà gái, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời bước lên sân khấu ông Tô Hữu Lộc và bà Lê Thị Mận là song phận của cô dâu. Xin được trân trọng kính mời ông bà. Quý vị thân mến, và ngay phút này đây, chúng tôi xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị quan khách, quan viên hay họ hãy cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn, thật âm nhạc để cùng chào đón đôi bạn trẻ đẹp nhất của ngày hôm nay. Đó chính là chú rể Quốc Huy và cô dâu Thảo Vi cùng tay trong tay bước lên đại đài hạnh phúc. Và hai bên thông gia cũng đã thống nhất với nhau để chọn ra ngày lành tháng tốt tổ chức ngày lễ tân hôn cho chú rể Quốc Huy, sinh viên cùng với cô dâu Thảo Vi. Và trong ngày vui, ngày hạnh phúc trong đời hôm nay,
Chúng tôi rất vui và rất vinh dự được thay mặt cho hai gia đình thông gia, chú rể Quốc Huy và cô dâu Thảo Vi, xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả quý vị quan khách đã nhân chút thời gian quý báu của mình để đến tham dự ngày vui, ngày hạnh phúc trọng đại hôm nay. Sự hiện diện của tất cả quý vị là món quà vô cùng ý nghĩa dành cho gia đình. Một lần nữa xin được gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất. Trên sân khấu của chúng ta giờ đây đang là sự hiện diện của hai gia đình thông gia, chú rể Quốc Huy và cô dâu Thảo Vi. Và ngay giây phút này đây, chúng tôi xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị quan khách hãy cùng hướng mắt về phía sân khấu và để cùng chứng kiến nghi thức đầu tiên. Chú rể Quốc Huy và cô dâu Thảo Vi cùng tay trong tay khay rượu uyên ương. Xin mời chú rể và cô dâu cùng tiến đến tháp rượu. Và ngay sau đây, gần như đến 1, 2, 3 thì chú rể của chúng ta sẽ cùng trao nụ hôn cho cô dâu.
1 Mày nhanh kìa. 2 3 một đủ ôn rất là ngọt ngào. Và xin được cảm ơn Quốc Huy và Thảo Huy rất là nhiều. Và cũng như cũng xin phép được thay mặt cho anh em ban nhạc Ba Hân và xin chúc cho Quốc Huy và Thảo Huy được trăm năm tình duyên mãn và cầu nguyện phương đen. Và chúc cho gia đầu vui tròn trăm năm hạnh phúc, cháu con sang giàu. Và cũng xin chúc cho tất cả quý vị quan khách có một buổi tiệc cưới thật là vui. Anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh, anh đứng bên cạnh em nhạc sập sinh đám cưới đôi mình lên đêm thiệt cay tình là dịp cay mình nhanh chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu mà còn hôn thú dìa tia má cho anh rước em về rồi hai bên phong gia chẳng cần cao xa chỉ cần đôi ta hết lòng chăm lo mong rồi ăn yêu em không lăng nhăng em ơi anh ấm nghe nè anh thương em dữ dằn thay bối phá ngay liền trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ chi nữa em ơi, mình làm đám cưới anh thôi. Bà con cô bán ai bên, cứ mong ngày ta sánh đôi. Chào cầu xanh lễ sang thăm, giờ lần tháng tốn ai lắm. Là đẹp cuộc tình cho đôi mình bắt đầu trăm năm. Rồi giờ em tin sao, rồi giờ em tin sao nè. Rồi giờ em tin sao, tin sao, tin sao đây. Rồi giờ em tin sao. Nói anh nghe coi.
phải nói giống như là đối là mình phải anh. Nhưng anh thích em mà em không chịu, tình hình hiện tại có vẻ khác căng. Cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bần thần tay chân nè. Anh thương là thương em thiệt, nhưng mà còn chưa biết ngày nào em ưng em. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước biết đường canh. Tạo đi cho một mình mà không rủ, đêm nay lạng hoàng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sóng anh đụng lậu, dù mấy núi mấy đêm anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho trọn chữ tình chữ nghĩa của đời. Gặp đi gặp gà, anh dắt em đi, nhọc nhằn nào đâu xa chi, chỉ cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mang nồng giấy tơ hồng đẹp màu uyên. Về nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chừng chờ chi nữa em ơi, mình làm đám cưới anh tôi. Bà con cô bán ngay bên, cứ mong ngày ta sánh đôi. Chầu cầu xanh lễ sang thăm, giờ lên tháng tối 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bắt đầu trăm năm. Xin em chớ lo, dẫu còn nắng mưa dài dầu, dù giật đôi dù sao rơi, anh thương em nhất trên đời. Chẳng chờ chi nữa em ơi, mình làm đám cưới anh tôi. Bà con cô bán ai bên, cứ mong ngày ta sánh đôi. Chầu cầu xanh lễ sang thăm, giờ lên tháng tối 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bắt đầu trăm năm. Rồi giờ em không dừng giờ gái lớn gái chồng. Ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai theo anh về Vinh đi. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hết chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Sứ biển em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy, đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mặt trượt, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đắp mấy ngàn hecta, thú của tòa nhà là trồng thảo dừa để em giữ ngang, phải gọi là mướt mê lem không một vết xước. Áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhừa. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già thích chơi lan đột biến, còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tư sắc với mấy bờ trên của Racing Boy. Canh cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu, để em sắm
quay em pha. Chiều chiều chở em đi mua cà rá ngân nga câu hát tích tình tình ta. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
hồi cho em yêu chúng ta với bao nhiêu con người say đắm. Nhìn trong khoe mắt ước mơ được sống bao thương say. Hồi ta thật thầy xanh bước mấy với nhau đêm nay. Đâu xin ôm đây tin thức ai như đón trà. Đâu xin ôm đây bước chân nhịp nhàng im ơi. Đâu xin ôm đây ánh sáng đêm mười mường nàng mò. Đâu xin ôm đây ấm với anh không bay ôm I need.
Thank you.
Hôm nay có con thuyền tình ở trên làng mình lướt sông trong hào hứng. Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen, người ngó, người mê, trai tài gái sắc đẹp.